중얼중얼 혼잣말 대뜨나머. Nhất định phải ăn sáng cho khỏe đã. Trước tiên uống một cốc nước đã. Sáng nay ăn gì bây giờ nhỉ? Gọi ra đồ ăn rồi đi làm thôi. Mình muốn ăn bánh mì với cà phê. Hôm nay mình mặc quần áo gì bây giờ nhỉ? Có cuộc họp nên mình sẽ mặc đồ công sở. Màu đen chắc nhìn sẽ chỉnh tề. Ngồi ăn trên bàn xong rồi đi làm thôi. Ăn cả cái bánh rồi, chắc dạ ghê. Dọn bàn rồi chuẩn bị đi làm thôi nhỉ. Mặc đồ công sở thấy hơi bất tiện. Giày nào thì hợp với đồ công sở nhỉ? Chắc là giày màu đen rồi nhỉ? Xịt thêm nước hoa là mình thấy tâm trạng cũng vui hơn. Nhất định phải ăn sáng cho khỏe đã. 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 Trước tiên uống một cốc nước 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 đã. Sáng nay ăn gì bây giờ nhỉ? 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 Gọi giao đồ ăn rồi đi làm thôi. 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 Mình muốn ăn bánh mì với cà phê. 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 Hôm nay mặc quần áo gì bây giờ nhỉ? Hôm nay mặc quần áo gì bây giờ nhỉ?
hôm nay mặc quần áo gì bây giờ nhỉ? Hôm nay mặc quần áo gì bây giờ nhỉ? Hôm nay mặc quần áo gì bây giờ nhỉ? Có cuộc họp nên mình sẽ mặc đồ công sở. Có cuộc họp nên mình sẽ mặc đồ công sở. Có cuộc họp nên mình sẽ mặc đồ công sở. Có cuộc họp nên mình sẽ mặc đồ công sở. Có cuộc họp nên mình sẽ mặc đồ công sở. Màu đen chắc nhìn sẽ chỉnh tề. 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 Ngồi ăn trên bàn xong rồi đi làm thôi. Ngồi ăn trên bàn xong rồi đi làm thôi. Ngồi ăn trên bàn xong rồi đi làm thôi. Ngồi ăn trên bàn xong rồi đi làm thôi. Ngồi ăn trên bàn xong rồi đi làm thôi. Ăn cả cái bánh rồi, chắc dạ ghê. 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 Dọn bàn rồi chuẩn bị đi làm thôi nhỉ. Dọn bàn rồi chuẩn bị đi làm thôi nhỉ. Dọn bàn rồi chuẩn bị đi làm thôi nhỉ. Dọn bàn rồi chuẩn bị đi làm thôi nhỉ. Dọn bàn rồi chuẩn bị đi làm thôi nhỉ. Mặc đồ công sở thấy hơi bất tiện. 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 Giày nào thì hợp với đồ công sở nhỉ? Giày nào thì hợp với đồ công sở nhỉ? Giày nào thì hợp với đồ công sở nhỉ? Giày nào thì hợp với đồ công sở nhỉ? Giày nào thì hợp với đồ công sở nhỉ? Chắc là giày màu đen rồi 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 nhỉ? Xịt thêm nước hoa làm mình thấy tâm trạng cũng vui hơn. Xịt thêm nước hoa làm mình thấy tâm trạng cũng vui hơn. Xịt thêm nước hoa làm mình thấy tâm trạng cũng vui hơn. Xịt thêm nước hoa làm mình thấy tâm trạng cũng vui hơn. Xịt thêm nước hoa làm mình thấy tâm trạng cũng vui hơn. 혼자서 중얼중얼 혼잣말 베트남어.